các bạn. Hôm nay ngày 7 tháng 1 năm 2022. Thật khó tin là đã đúng 3 năm nhà thơ, nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo rời xa chúng ta. Nhân kỷ niệm 3 năm ngày mất của nhà thơ, nhạc sĩ, những bài thơ đi cùng năm tháng, xin mời các bạn nghe lại một bài thơ từng làm nóng lên một thời của anh. Tản mạn thời tôi sống. Đã 40 năm kể từ khi bài thơ Tản mạn thời tôi sống của nhà thơ Nguyễn Trọng Tạo ra đời. Thời ấy, cả nước quá chừng vất vả, khắc nghiệt, và đó là bài thơ hiếm hoi có cái nhìn mới mẻ và trực diện với cái xót xa khắc nghiệt đó. Nói đến văn chương thời kỳ đổi mới, không thể không nhắc đến bài thơ này. Năm 1987, văn chương nước nhà chập chững đổi mới. Thế mà năm 1981, nhà thơ Nguyễn Trọng Tạo đã dám viết những câu thơ bỏng rát, nhức nhối như thế thì quả là chuyện động trời. Mà động trời thật, hồi đó Nguyễn Trọng Tạo ba nổi bảy chìm. 40 năm ngoái lại, những bài thơ đi cùng năm tháng xin được giới thiệu Tản mạn thời tôi sống như một lời cảm ơn thơ ca, cảm ơn nhà thơ nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo đã can đảm giữ lại những dung cảm chân thành nhất từ một thời chỉ nói thật thôi đã khó. Những bông hoa vẫn cứ nở đúng mùa, như thời đã đi qua, như thời rồi sẽ đến. Những cái thời tôi sống hẳn khác xưa, trong bài hát thêm bom rơi và súng. Anh yêu em, anh phải đi ra trận, vợ yêu chồng, biết chờ đợi nuôi con. Đất yêu người, đất nhận làm lá chắn, 20 năm không nguôi lường chiến trường. 20 năm không ngày nào vắng người chết đạn, khăn tang bay người sống trắng mái đầu. Đâu cũng gặp những nghĩa trang liệt sĩ, chiến tranh chấm dứt rồi mà nào dễ tin đâu. Những bông hoa vẫn cứ nở đúng mùa, nhưng màu hoa thời tôi thì có khác. Xe đến công trường bay mù bụi cát, màu hoa thường lấm bụi suốt mùa khô. Lúa ngâm đồng lụt bão đến xô bồ, nhà đang dựng thiếu xi măng thiếu gạch. Bao đám cưới chưa có phòng hạnh phúc, mây ngổn ngang lam lũ những dáng người. Anh nhớ em, nhớ về phía cuối trời, nơi đất mới khai hoang, chân em dầm trong đất. Em nhớ anh, nhớ về nơi bóng giặc cứ dập dình quanh cột mốc đêm đêm. Gió thầm thào như chẳng thể nguôi yên, gạo thịt cửa hàng nhiều khi không đủ bán. Con phe sục khắp ga tàu bến cảng, giá chợ đen ngoảnh mặt với đồng lương. Có bao người ước cuộc sống bình thường như một thủa xa xôi mình đã có. Thủa miếng ăn không phải bàn đến nữa, thủa chiến tranh chưa chạm ngõ nhà mình. Có bao người bạc bẽo với quê hương, thả số phận bập bềnh theo biển tối. Thời tôi sống có bao nhiêu câu hỏi, câu trả lời thật không dễ dàng chi. Nhưng bông hoa vẫn cứ nở đúng mùa, chỉ vết thương rồi thời gian làm sẹo. Vầng trăng mọc vào thơ, mỗi ngày dường đổi mới. Người lo toan, vầng trăng chẳng yên tròn. Tôi sống thời không thể đứng quay lưng, bao biến động dễ đâu nhìn thấy được. Bờ thẳng hơn những cánh đồng hợp tác, đê sông Hồng sau mùa lũ thêm cao. Tàu ngoài khơi vừa phát hiện mỏ dầu, đập thủy điện sông Đà đang xây móng. Tờ báo đẫm mồ hôi bỗng sáng dòng tin ngắn, nhà máy giấy bãi bằng vừa ra mẻ đầu tiên.
thời đã đi qua sẽ chẳng khỏi ngạc nhiên nếu trở lại bây giờ vẫn quần nâu dạo phố. Thời tôi sống, cả đến bầy em nhỏ diện quần bò nhảy theo điệu nhạc vui. Đài thêm nhiều những bài hát yêu nhau, những điệu múa ba lê hồng hào thêm sân khấu. Cái mới đến ngỡ ngàng rồi nhập cuộc, báo bước trang, báo thêm chút thơ tình. Thơ chưa hay thì thơ nói thật lòng, ai giả dối rồi biết mình lầm lỗi. Thời tôi sống có bao nhiêu câu hỏi, câu trả lời thật không dễ dàng chi. Khi đang đắm yêu nào tin được bao giờ, rồi một ngày người yêu ta đổi dạ, rồi một ngày thần tượng ta tan vỡ, bạn bè thân thọc súng ở bên sườn. Sau cái bắt tay xòe một lưỡi dao găm, kẻ tình nguyện giữ nhà muốn chiếm nhà ta ở. Tấm ảnh mau treo lẫn vào cờ đỏ, tay ta treo đâu nghĩ có một lần. Như con chiên sùng đạo chợt bàng hoàng, nhận ra Chúa chỉ ghép bằng đất đá. Thời tôi sống thêm một lần súng nổ, trái tim đau giỏ máu dọc biên thùy. Rồi thời gian qua đi, rồi tuổi trẻ qua đi, ai sau tôi ở vào thời sắp đến. Thời không còn khổ đau, thời không còn nghèo túng, đọc thơ tôi xin bạn chớ trao mày. Bạn hãy quên đi vất vả những hàng ngày, bao lo lắng đời thường từng làm tuổi xanh ta bạc tóc. Chỉ hy vọng và niềm tin giúp ta thêm sức lực, câu thơ này xin bạn nhớ dùng cho. Những bông hoa vẫn cứ nở đúng mùa.